Vì sao Đài Loan, một hòn đảo nhỏ bé, lại là trọng điểm trong mối quan hệ giữa Trung Quốc và Nhật Bản? Nhật cần gì ở Đài Loan, Trung Quốc cần gì ở Đài Loan và hai bên đang phụ thuộc vào Đài Loan ra sao? Đây là Đài Loan, hòn đảo nhỏ bé nhưng là điểm nổ trong mối quan hệ giữa hai gã khổng lồ của châu Á, Trung Quốc và Nhật Bản. Tại sao một hòn đảo với diện tích chỉ hơn gấp đôi Nghệ An lại khiến cả thế giới phải nín thở như vậy? Về mặt địa lý, Đài Loan có diện tích chỉ khoảng 36.000 km² và dân số là 23 triệu người, mật độ dân số tương đối đông. Phía tây của Đài Loan là vùng đồng bằng duyên hải phì nhiêu. Đây là nơi tập trung gần như là toàn bộ dân cư, thành phố và khu công nghiệp. Còn phía đông lại là một thế giới hoàn toàn khác, núi non dựng đứng, rừng rậm và biển sâu áp sát bờ. Xương sống của đảo Đài Loan là dãy núi Trung ương Sơn Mạch, chạy dọc từ Bắc xuống Nam với hơn 200 ngọn núi cao trên 3.000 m, trong đó đỉnh Ngọc Sơn cao 3.952 m là một trong những đỉnh núi cao nhất tại khu vực Đông Á. Đài Loan thì nằm ngay ở vành đai lửa Thái Bình Dương nên thường xuyên có động đất và có núi lửa hoạt động. Nhưng chính sự dữ dội đó đã tạo ra những thung lũng màu mỡ, những suối nước nóng và hệ sinh thái cực kỳ phong phú của Đài Loan. Khí hậu của Đài Loan cũng chia theo vùng. Miền Bắc thì mát và mưa nhiều, trong khi đó miền Nam ấm và có mùa khô rõ rệt. Nhờ nằm giữa biển lớn và lục địa châu Á, Đài Loan vừa có gió mùa, vừa chịu ảnh hưởng của biển, tạo nên một kiểu thời tiết bất ổn nhưng lại giàu tài nguyên. Tất cả những yếu tố đó giúp Đài Loan dù nhỏ nhưng lại là một tiểu lục địa thu nhỏ, có đồng bằng, có núi cao, có rừng rậm, có đại dương, có cả động đất, hội tụ tất cả trên một giải đất chỉ bằng một huyện của Trung Quốc mà thôi. Giữa Đài Loan và Trung Quốc đại lục đó là một eo biển này mang tên là eo biển Đài Loan. Eo biển Đài Loan là một dải nước rộng chỉ khoảng 130 km nhưng lại chia cắt thành hai thế giới. Một bên là đại lục, còn một bên là Trung Quốc. Đài Loan nằm ở phía đông nam của Trung Quốc đại lục, cách Phúc Kiến chỉ một đoạn rất ngắn. Và phía bắc là Nhật Bản với quần đảo Ryukyu, nơi mà Okinawa chỉ cách Đài Loan chừng trên dưới 600 cây số. Đây không phải là vị trí bình thường mà đây là cửa ngõ của khu vực Biển Đông Á. Về địa lý, Đài Loan là một hòn đảo núi lửa và động đất, dài 394 km, rộng nhất chỉ 144 km, diện tích như đã nói chỉ vỏn vẹn 36.000 km², nhỏ hơn cả một huyện của Trung Quốc. Nhưng đừng để kích thước ấy đánh lừa bạn. Eo biển Đài Loan là tuyến đường biển huyết mạch, nơi 50% tàu chở dầu thế giới đi qua, chở dầu mỏ từ Trung Đông đến Nhật Bản và Hàn Quốc. Nếu Đài Loan nóng lên, toàn bộ chuỗi cung ứng của châu Á sẽ tê liệt. Nhật Bản, một quốc gia phải nhập khẩu 90% năng lượng, coi eo biển này là động mạch của mình. Còn Trung Quốc, họ coi Đài Loan là một phần không thể thiếu. Thú vị hơn nữa, Đài Loan cũng là cầu nối giữa các nước xung quanh khu vực. Phía Nam là Philippines, mà Philippines lại là một đồng minh của Mỹ. Phía Đông là Thái Bình Dương rộng lớn. Còn Nhật Bản, họ lo lắng nếu Đài Loan về với Trung Quốc thì Trung Quốc lại quá gần Okinawa, căn cứ quân sự của Mỹ, Nhật lớn nhất tại châu Á. Vậy là chúng ta đã nhìn thấy, địa lý không chỉ là một tấm bản đồ hay là những thao tác chúng ta đang zoom ở trên màn ảnh. Địa lý là lý do Đài Loan trở thành điểm nóng trong mối quan hệ giữa Trung Quốc và Nhật Bản. Bây giờ hãy lùi lại lịch sử một chút để thấy rằng Đài Loan không phải lúc nào cũng là nóng bỏng. Thời cổ đại, Đài Loan là nhà của những người thổ dân. Đó là những ngư dân đã dũng cảm vượt biển từ hàng ngàn năm trước. Rồi người Hán từ đại lục đã di cư đến. Người Hán đến với Đài Loan không sớm và việc định cư chỉ thực sự diễn ra trong vài trăm năm trở lại đây mà thôi. Dù sử sách Trung Hoa có nhắc đến một hòn đảo được gọi là Đài Loan từ thời nhà Hán cách đây khoảng 2.000 năm, nhưng đó chỉ là những chuyến đi để quan sát hay là những thương thuyền ghé qua, hoàn toàn không có định cư. Suốt nhiều thế kỷ, đảo Đài Loan vẫn thuộc về những bộ tộc bản địa của nó. Mãi đến cuối thời nhà Minh, khoảng thế kỷ 16, một số ít ngư dân và thương lái tới từ Phúc Kiến, tới từ Quảng Đông mới bắt đầu sống tạm ở Đài Loan, nhưng dân số thì quá ít và không tạo thành những cộng đồng lớn. Bước ngoặt chỉ xuất hiện khi người Hà Lan đến đây vào đầu thế kỷ 17. Họ đã lập căn cứ ở Đài Nam, đảm bảo an ninh và khuyến khích người Hán sang đảo trồng trọt, khiến một số người Hán tăng nhanh, số lượng từ vài nghìn lên đến vài chục nghìn người. Đến thời của Trịnh Thành Công, nửa sau của thế kỷ 17 và đặc biệt từ thời nhà Thanh, nửa cuối thế kỷ 17, làn sóng di cư bùng nổ mạnh nhất. Hàng triệu người từ Phúc Kiến và Quảng Đông kéo đến, biến Đài Loan từ một hòn đảo của những thổ dân bản địa trở thành nơi người Hán chiếm đa số như ngày nay. Đó là khi Hà Lan và Tây Ban Nha đã tranh giành như là cướp biển, xây pháo đài ở Đài Nam. Rồi năm 1662, Trịnh Thành Công, người đứng lên chống lại nhà Thanh, đã đánh đuổi người Hà Lan, lập vương quốc Đông Ninh. Đài Loan đã trở thành căn cứ để chống Mãn Thanh. Đến năm 1683, nhà Thanh đã chinh phục thành công Đài Loan, biến nó trở thành một tỉnh biên giới yên bình trong suốt hơn 200 năm. Và rồi dòng chảy lịch sử đã đưa Nhật Bản xuất hiện tại Đài Loan. Sau chiến tranh Nha Phiến, nhà Thanh đã thua các nước phương Tây.
Nhật Bản cũng thấy rằng ưu thế của mình bây giờ đã khác sau cuộc hiện đại hóa Duy Tân Minh Trị. Nhật Bản cũng tấn công nhà Thanh và đánh bại nhà Thanh trong chiến tranh Giáp Ngọ. Cuộc chiến diễn ra vào cuối thế kỷ thứ 19. Nhà Thanh thất bại và theo hiệp ước Shimonoseki, Đài Loan bị bán cho Nhật Bản với giá là 30 triệu lạng bạc. Nhật Bản đã cai trị Đài Loan trong suốt nửa thế kỷ, biến nó trở thành mô hình thuộc địa châu Á kiểu mẫu của họ. Nhật Bản đến đây xây đường sắt, trường học, thậm chí là cả bệnh viện hiện đại. Người Đài Loan học tiếng Nhật, ăn sushi và kinh tế bùng nổ, sản xuất đường, trà và cao su. Nhưng đằng sau là lao động cưỡng bức và đàn áp văn hóa, điều mà người Nhật đã áp đặt lên các thuộc địa của họ. Nhiều người Đài Loan vẫn gọi thời kỳ này là 50 năm Nhật hóa. Sau Thế chiến thứ hai, Nhật Bản thua trận và Đài Loan được trao trả lại cho Trung Hoa Dân Quốc. Nhưng rồi nội chiến Trung Quốc nổ ra năm 1949, Mao Trạch Đông và những đồng chí của ông đã giành chiến thắng. Tưởng Giới Thạch đã chạy sang Đài Loan với 2 triệu quân và kho vàng quốc gia. Trung Quốc cần Đài Loan và Nhật Bản cũng cần Đài Loan bởi vì đây là phần quan trọng nhất liên quan đến quân sự. Hãy tưởng tượng eo biển Đài Loan giống như một vành đai thép. Trung Quốc có 2 triệu quân, hạm đội lớn nhất thế giới. Họ có tàu sân bay, họ có gần 400 tàu chiến và những tên lửa hiện đại bậc nhất. Họ tập trận quanh Đài Loan hàng tháng, bay máy bay chiến đấu qua đường trung tuyến eo biển như để dằn mặt Đài Loan. Năm 2022, sau chuyến thăm của bà Pelosi, Chủ tịch Hạ viện Mỹ, Trung Quốc đã bắn 11 quả tên lửa, rơi xuống vùng đặc quyền kinh tế của Nhật Bản và bay qua phía Đài Loan. Đài Loan thì sao? Họ có khoảng 170.000 quân thường trực. Vũ khí của họ thì cũng rất hiện đại, chủ yếu là vũ khí từ Mỹ với máy bay F-16, tên lửa Patriot. Họ áp dụng chiến lược gọi là nhím biển. Chúng ta biết rằng con nhím thường không tấn công chủ động, nhưng nó có lớp gai của mình, phòng thủ đủ vững để khiến đối phương đau đớn và đợi chờ sự chi viện từ đồng minh. Bây giờ là vai trò của Nhật Bản. Vai trò của Nhật Bản thì đây chính là điểm nóng thực sự. Nhật Bản từng là kẻ xâm lược, nhưng nay bỗng chốc chẳng hiểu sao lại trở thành lá chắn. Sau Thế chiến thứ hai, Hiến pháp Hòa bình Nhật Bản cấm quân đội tấn công, nhưng đến năm 2015, Thủ tướng Abe đã sửa luật cho phép tự vệ tập thể. Nhật Bản coi Đài Loan liên quan đến an ninh quốc gia của họ. Nhật Bản đầu tư vào quốc phòng Đài Loan một cách ngấm ngầm, chia sẻ radar, tập trận chung với Mỹ quanh eo biển Đài Loan. Năm 2021, Nhật Bản lần đầu công khai ủng hộ Đài Loan trong sách trắng quốc phòng. Nhưng không chỉ có quân sự, Đài Loan còn có vai trò kinh tế với cả Trung Quốc và Nhật Bản, một vai trò mà hai bên cứ dùng giằng nhau ở đây. Kinh tế ở đây mới là vũ khí tối thượng. Đài Loan từng là một trong những con hổ của châu Á. Bây giờ thì GDP bình quân đầu người của họ là 37.000 đô la Mỹ, tức là con số này cao hơn cả Nhật Bản và tất nhiên là cao hơn Trung Quốc. Họ là trung tâm công nghệ với TSMC, sản xuất 60% chip của thế giới. Chip này thì dùng trong cả những chiếc điện thoại, thậm chí là iPhone cho đến những chiếc xe điện như là Tesla. Nếu TSMC ho thì Apple sẽ sổ mũi, và nếu TSMC ngã thì kinh tế toàn cầu sẽ suy thoái ước chừng khoảng 5%. Trung Quốc cần Đài Loan như là cần máu của mình, bởi vì Trung Quốc nhập khoảng 40% chip từ Đài Loan. Nhưng cấm TSMC mở nhà máy đại lục vì lo sợ công nghệ bị đánh cắp. Kinh tế của Đài Loan bùng nổ kể từ giữa thế kỷ trước. Tưởng Giới Thạch đã cải cách đất đai, xuất khẩu dệt may, rồi sau đó Đài Loan lại nhảy vọt sang điện tử. Ngày nay Đài Loan có 7 trên tổng số 10 nhà máy chip tiên tiến nhất thế giới theo một số thống kê. Vậy là Đài Loan có một số lá chắn. Lá chắn ở đây không phải là lá chắn thép mà là lá chắn silicon. Ý nó là lá chắn về công nghệ cao, bảo vệ họ khỏi xung đột vì không ai muốn làm đứt gãy chuỗi cung ứng toàn cầu. Với Nhật Bản, Đài Loan cũng là một đối tác vàng. Nhật Bản nhập khẩu khoảng 20% chip từ TSMC và hai bên hợp tác trong chuỗi cung ứng. Nhật cung cấp hóa chất, Đài Loan làm chip và xuất sang Trung Quốc, một trong những người mua lớn nhất. Nhưng căng thẳng kinh tế Nhật Trung qua Đài Loan đang nóng. Năm 2023, Nhật đã cấm xuất khẩu công nghệ cao cho Trung Quốc, Đài Loan được hưởng lợi. Rồi là năm 2025, TSMC đã mở nhà máy ở Kumamoto, Nhật Bản, một liên minh chip không có lợi cho Trung Quốc. Trung Quốc đáp trả bằng thuế quan, nhưng họ phụ thuộc quá sâu. Vậy là kinh tế đã biến Đài Loan thành nơi ai cũng muốn có nhưng ai cũng sợ bị tổn thương. Trung Quốc muốn hòa bình thống nhất để lấy công nghệ, Nhật Bản muốn Đài Loan độc lập để giữ chuỗi cung ứng. Tổng kết lại, vậy tại sao Đài Loan chính là điểm nóng trong mối quan hệ giữa Trung Quốc và Nhật Bản? Hãy nối những điểm mấu chốt lại. Về lịch sử, Nhật Bản từng chiếm Đài Loan 50 năm, nay coi nó như di sản của mình. Mất Đài Loan, Nhật sẽ mất lá chắn phía Nam. Trung Quốc thì coi Đài Loan là một phần không thể thiếu, coi Đài Loan là một phần của thống nhất. Về quân sự, eo biển Đài Loan chính là sân sau của Okinawa, nơi có căn cứ quân sự cực lớn của người Mỹ ở đây. Về kinh tế, Đài Loan là trái tim của chuỗi cung ứng Trung Quốc, Nhật Bản. Hiện tại, đến năm 2025, căng thẳng vẫn leo thang. Tương lai thì sao?
Nếu hòa bình, Đài Loan sẽ là cầu nối kinh tế Trung Quốc, Nhật Bản. Nhưng nếu xung đột, thế giới sẽ thay đổi như thế nào? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.